Chào bạn, trong video hội viên hôm nay mình sẽ đưa ra ý kiến cá nhân mình là ý kiến cá nhân về một vấn đề là tại sao Trung Quốc muốn đi đến Đài Loan. Có lẽ có một số người nghĩ rằng đó là vì tính tham vọng của Trung Quốc, hình như đó là một vấn đề về quan niệm, tức là nếu người dân Trung Quốc thay đổi quan niệm mình từng nghĩ rằng Đài Loan nhất định phải được thu hồi thì tất cả vấn đề sẽ bị biến mất. Rồi đáng tiếc vấn đề chủ yếu thật ra không liên quan gì đến người dân Trung Quốc nghĩ gì, mà là liên quan đến sự kế thừa quyền lực của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Nếu bạn đã là hội viên của mình rồi thì bạn chắc chắn đã biết rằng tình huống mà Tập Cận Bình được lên ngôi và biện pháp nhất quán của chính phủ Trung Quốc khi thống trị địa phương. Dựa trên hai điều này, chúng ta có thể biết rằng Đảng Cộng sản Trung Quốc cần một lối thoát đối ngoại để thả ra áp lực nội bộ, và lối thoát này chính là đi đến Đài Loan. Đầu tiên, tại sao Tập Cận Bình được lên ngôi? Tại vì Tập Cận Bình là xuất thân từ gia tộc của Nguyên Lão Khai Quốc. Bố của Tập Cận Bình là tướng quân Khai Quốc, là thần ủy của Bộ Chính trị Trung ương. Trong thời kỳ Diên An đã bắt đầu tham gia cách mạng rồi. Nguyên Lão Khai Quốc là cốt lõi của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Mỗi nhiệm nhà lãnh đạo tối cao đều là dựa trên cốt lõi này mới được người ta ủng hộ. Mao Zedong và Đặng Tiểu Bình bản thân họ là Nguyên Lão Khai Quốc. Giang Trạch Dân và Hồ Cẩm Đào là vì có Đặng Tiểu Bình chỉ định làm chủ tịch nước. Bây giờ những Nguyên Lão Khai Quốc đã già rồi, đã qua đời rồi, chỉ để lại con cháu của họ. Họ hình thành một tập đoàn công thần trong nội bộ Đảng Cộng sản Trung Quốc. Nếu Trung Quốc chưa bao giờ trải qua cải cách kinh tế thì thế lực của tập đoàn công thần này có thể rất vững chắc, sự kế thừa quyền lực cũng có thể rất ổn định. Ít tranh cãi hơn, tức là chỉ có những người là xuất thân từ tập đoàn công thần này mới có thể làm lãnh đạo tối cao. Tất cả người khác đều không có cơ hội tận đi tranh thủ nữa. Với lại đáng tiếc là con trai của Mao Zedong bị chết trong chiến tranh ở Triều Tiên. Nếu con trai đó không bị chết thì mỗi nhiệm chủ tịch nước Trung Quốc đều là do con cháu của Mao Zedong kế thừa. Giống như Triều Tiên bây giờ thì sự kế thừa quyền lực hoàn toàn không có tranh cãi. Có lẽ là Trung Quốc cũng không cần đi đến Đài Loan để đoàn kết đảng. Giống như Triều Tiên bây giờ không cần đi đến Hàn Quốc để chứng minh tính hợp pháp của đảng. Vì Trung Quốc có cải cách kinh tế cho nên ở bên ngoài tập đoàn công thần có hình thành một thế lực khác làm sự kế thừa quyền lực phức tạp hơn. Thế lực đó chính là những cán bộ vì có làm quan ở thành phố Cẩm Biển, có hợp tác với nhiều công ty nước ngoài cho nên kiếm được nhiều tiền, có nhiều tài nguyên, có thể mua được sự ủng hộ của nhiều đảng viên và cán bộ. Nhân vật tiêu biểu của thế lực này chính là Giang Trạch Dân, rất là tình cờ. Ông ấy vừa mới qua đời, mình nói có một thế lực như vậy chỉ là nói đại khái thôi. Trên thực tế, trong những đảng viên bị cải cách kinh tế cho nên tự phát tài, có người là không phải xuất thân từ tập đoàn công thần, cũng có người là xuất thân từ tập đoàn công thần. Thế lực này không có một ý thức thống nhất, cũng không có lợi ích thống nhất, tại vì mỗi người đều có cách kiếm tiền riêng và kênh kiếm tiền riêng. Nhưng dù sao, tại vì họ có nhiều tiền cho nên có năng lực ngăn cản sự chấp hành chính sách của chính phủ và ảnh hưởng sự điều hành của đảng, khiến đảng mất kỷ luật. Ví dụ nếu mình có nhiều tiền thì mình có thể mua công chức, cũng có thể làm một số người mất công chức. Mấy bạn chú ý, tiền là một yếu tố ở bên ngoài đảng. Người ta là tận dụng tổ chức đảng để kiếm được tiền, sau đó tận dụng tiền để kiểm soát tổ chức đảng. Cho nên tiền là một yếu tố có thể khiến đảng suy yếu và hư hụt. Tức là ai có nhiều tiền nhất thì có thể quyết định ai làm nhà lãnh đạo tối cao, thì đảng sẽ trở thành công cụ của người giàu có rồi. Thế kiểu vậy có gì khác biệt với chính phủ của giai cấp tư sản, có gì khác biệt với thế lực phương Tây? Chỉ có một điều khác biệt, tức là không cần trải qua cuộc bầu cử, không cần mua lá phiếu từ người dân, mà là chỉ cần mua lá phiếu của đảng viên. Thậm chí cũng không cần mua lá phiếu của đảng viên, chỉ cần trả tiền cho các lãnh đạo già, họ có thể chỉ định ai sẽ làm chủ tịch nước tiếp theo. Nhưng bất cứ tình hình nào đều sẽ khiến sự kế thừa quyền lực có nhiều tranh chấp, ai đều không phụ ai, và sự xuất hiện của Tập Cận Bình chính là vì cho kết thúc xu hướng này. Khi Tập Cận Bình vừa làm chủ tịch nước, ông ấy có 3 lựa chọn. Một, bỏ tay ra về xu hướng hư hỏng của đảng để những đảng viên nhiều tiền kiểm soát tổ chức đảng. Nhưng lựa chọn này không phù hợp với bối cảnh xuất thân của Tập Cận Bình. Tập Cận Bình là xuất thân từ tập đoàn công thần, ông ấy là vì xuất thân cao quý mới có thể làm chủ tịch nước, không phải là vì có nhiều tiền. Nếu ông ấy bỏ tay để những người giàu có kiểm soát tổ chức đảng thì ý là ông ấy phản bội tập đoàn mình, sẽ tự bỏ qua cơ sở ủng hộ của mình
thì trong tương lai ông ấy sẽ trở thành công cụ của những người giàu có. Lựa chọn thứ hai, loại trừ những đảng viên giàu có và chỉ để những người là xuất thân từ tập đoàn Công Thần làm công chức quan trọng và tăng cường sự đoàn kết của tập đoàn Công Thần, dần dần tạo nên một sự đồng thuận chính trị trong nội bộ đảng. Tức là trong tương lai chỉ có những người là xuất thân từ tập đoàn Công Thần mới có thể làm lãnh đạo. Theo ý kiến cá nhân mình, lựa chọn này là thích hợp nhất với lợi ích của Trung Quốc. Người dân Trung Quốc có thể tiếp tục kiếm tiền như bình thường, chỉ là phải ý thức rằng mình không nên có tham vọng với chính trị, phải chấp nhận địa vị cao quý của tập đoàn Công Thần, và những người của tập đoàn Công Thần cũng không có động cơ lớn đi tham nhũng nữa. Tại vì dù sao công cháu mình đã được đảm bảo có thể làm lãnh đạo trong tương lai. Toàn Trung Quốc là giống như một tư sản của họ. Họ là ông chủ không có động cơ đi tham nhũng trong công ty mình, chỉ có động cơ phát triển công ty mình. Tình hình như vậy có kiểu phong kiến ngày xưa có thể phát triển nhiều nhân tài ở địa phương. Tại vì địa vị của tập đoàn Công Thần đã được đảm bảo rồi, không cần sợ cạnh tranh với những nhân tài địa phương, ví dụ lãnh tụ tôn giáo hay ông chủ của công ty, cho nên có thể yên tâm cho phép họ tự quản lý một số công việc. Họ có cơ hội huấn luyện tự chỉ ở địa phương, phát triển địa phương. Sau mấy năm nữa, Trung Quốc có thể trở thành một cường quốc chân chính, chỉ là không dân chủ thôi. Nhưng không dân chủ cũng không sao. Trong lịch sử nhân loại, thời gian thực hiện chế độ dân chủ chỉ có 100 năm thôi, là toàn người dân đều có quyền lợi bầu cử, và không phải là dân chủ kiểu Hy Lạp ngày xưa. Dân chủ kiểu Hy Lạp chỉ có đàn ông mới có thể bầu cử, và 20% dân số là nô lệ, họ không có quyền lợi bầu cử. Nếu Trung Quốc có thể tạo nên một thể chế như chế độ phong kiến, có lẽ sẽ tránh được những yếu tố tiêu cực của chế độ dân chủ. Rồi đáng tiếc, Tập Cận Bình không có làm ra lựa chọn này. Tại vì sau đó Tập Cận Bình triển khai cuộc đánh tham nhũng, chính là có xử lý nhiều người xuất thân từ gia tộc Công Thần. Bạn có biết có một người có tên là Thái Hà Khung, bà ấy từng có làm thầy giáo của Trần Đảng Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc. Bà ấy là xuất thân từ gia tộc Công Thần, từng có giáo dục đảng viên 40 năm. Sau khi nghỉ hưu, bà ấy di dân đến nước Mỹ, và bây giờ luôn luôn viết bài và phát ngôn phê bình Đảng Cộng sản Trung Quốc, nói rằng Tập Cận Bình làm đảng trở thành một xã hội đen, là vì Tập Cận Bình mình mới nhìn thấy khuôn mặt chân chính của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Bây giờ bà ấy đã trở thành ngôi sao phản đối Đảng Cộng sản Trung Quốc rồi. Chúng ta không cần quan tâm bà ấy có nói đúng hay không, chúng ta chỉ cần hiểu biết Tập Cận Bình thật sự có thanh trừng tập đoàn Công Thần, nếu không thì bà ấy sẽ không lộ mặt phê bình như kiểu vậy. Nói đến đây có lẽ sẽ có người hỏi rằng thế Liên Xô có tập đoàn Công Thần không? Rất đáng tiếc không có, tại vì đều bị Stalin tiêu diệt hết rồi. Thế tại sao Tập Cận Bình không có làm ra lựa chọn này? Theo mình, đó cũng không hoàn toàn là trách nhiệm của Tập Cận Bình. Tại vì bản thân tập đoàn này đã bị hư hỏng rồi, có nhiều người chỉ muốn kiếm tiền thôi, cho nên không có đi làm cán bộ, không học theo Tập Cận Bình, không muốn làm công chức từ cơ sở địa phương dần dần thăng chức đến cấp tỉnh hay cấp trung ương. Họ thiên về trực tiếp mở công ty làm ông chủ hay là sinh sống ở nước ngoài, chỉ muốn tận dụng tổ chức đảng, nhưng không muốn cống hiến mình cho công việc của đảng, cho nên ông Tập không thể dựa vào họ. Đáng tiếc. Ok, cuối cùng Tập Cận Bình làm ra lựa chọn thứ ba, phát triển cuộc sùng bái cá nhân để mình trở thành tân hoàng đế, tiêu diệt các thế lực mà mình không thể kiểm soát được, bao gồm những đảng viên có nhiều tiền và những quan nhị đại không muốn cống hiến mình. Sau đó có thể đoàn kết toàn bộ đảng viên ở bên mình, hồi phục kỷ luật của đảng. Và trong tương lai, tầng trên cái nữa, Tập Cận Bình trực tiếp chỉ định chủ tịch nước tiếp theo, có thể giống như Đảng Tiểu Bình chỉ định 2 nhiệm chủ tịch nước, đảm bảo sự ổn định 20 năm trong tương lai. Hay là chỉ có con cháu của Tập Cận Bình mới có thể làm chủ tịch nước, giống như Triều Tiên bây giờ. Bây giờ ngôi vị của Tập Cận Bình đã rất vững chắc rồi, nhưng chưa đủ tư cách chỉ định người kế thừa, phải làm ra một công lao lớn bằng với Mao Trạch Đông và Đảng Tiểu Bình mới có tư cách. Đó chính là thu hồi Đài Loan. Cho nên sự thu hồi Đài Loan không chỉ là một tham vọng của người Trung Quốc thôi, đó là liên quan đến sự đoàn kết của đảng. Chính là vì có một mục đích chung, Tập Cận Bình mới có một lý do để động viên cán bộ và chỉnh đốn đảng. Nếu cuối cùng Tập Cận Bình không có đi đánh Đài Loan thì những sự hy sinh và nỗ lực của các cán bộ sẽ bị coi là như thế nào? Trò cười, lãng phí, vô ý nghĩa. Nếu vậy thì tại sao phải nghe theo đảng? Tại sao phải chấp hành chính sách Zero Covid? Tại sao phải huấn luyện cán bộ cơ sở? Tại sao không hợp tác với thế lực nước ngoài? Tại sao không tận dụng tổ chức đảng để kiếm tiền? Thậm chí tại sao không tận dụng tổ chức đảng để làm nhà vua ở địa phương? Đánh Đài Loan, đoàn kết đảng, tái tạo đảng.
Nếu may mắn hơn, có lẽ Tập Cận Bình có thể tạo nên một tập đoàn công thần mới, và trong tương lai chỉ có con cháu của tập đoàn này mới có thể làm lãnh đạo Trung Quốc kết hợp chế độ封kiến với chế độ Đảng Cộng sản, cũng là một sự sáng tạo đáng kính trọng, một cống hiến lớn cho văn minh nhân loại. Tất nhiên, tiền đề là có thể thu hồi Đài Loan. Có lẽ sẽ có một số người nghĩ rằng nội dung ở trên có kiểu thuyết âm mưu thái quá, chiến tranh sẽ không xảy ra một cách dễ dàng. Đúng, đa số người đều không muốn chiến tranh, nhưng đối với mình, chúng ta nên luôn luôn nghĩ tới tình huống tồi tệ nhất. Thật ra không chỉ là mình có ý thức rằng Trung Quốc đang chuẩn bị đi đánh Đài Loan, những người tinh hoa của Đài Loan cũng đã cảnh giác rồi. Công nghiệp quan trọng nhất của Đài Loan là chip điện tử, có hai công ty TSMC và UMC. Hai công ty này có kỹ thuật chế tạo chip điện tử tiến bộ nhất ở Đài Loan. Ông chủ của UMC là một người có tên là Đào Hưng Thành. Người ta không biết ông ấy có giàu có đến mức nào, người ta chỉ biết rằng vào tháng 9 năm nay, ông ấy tuyên bố rằng mình sẽ góp tiền 100 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ chính phủ Đài Loan phát triển hệ thống quốc phòng. Trong đó, một phần là tăng cường thiết bị để đối kháng sự tuyên truyền của Trung Quốc, một phần khác là huấn luyện 3 triệu người dân quân, còn có một phần khác là huấn luyện 300.000 người Tây Thiên Xã. Thật ra 20 năm trước, ông ấy cũng có đầu tư ở Trung Quốc, có xây dựng nhiều nhà máy, đó có vi phạm pháp luật Đài Loan khi đó, cho nên bị lên án, nhưng mà sau đó được tuyên bố vô tội. Nhưng dù sao, ông ấy cảm thấy mình bị xúc phạm, cho nên mấy năm trước chuyển sang nhập quốc tịch ở Singapore, bỏ qua quốc tịch của Đài Loan. Nhưng bây giờ ông ấy quay trở lại gia nhập quốc tịch Đài Loan, bỏ qua quốc tịch Singapore. Cho nên bạn có thể nhìn thấy trong hiện trường phỏng vấn, ông ấy cố ý trình bày giấy cam kết Đài Loan của mình và kêu gọi và góp tiền để chống sự xâm lược của Trung Quốc. Mặc áo phồng tàn trong trường hợp phỏng vấn, biểu lộ quyết tâm sẽ sống chết cùng nhau với Đài Loan. Mấy bạn chú ý, chip điện tử mà do công ty ông ấy sản xuất ra là sản phẩm tiến bộ nhất của Đài Loan, có liên quan lớn với công nghiệp vũ khí. Theo ông ấy, sự thay đổi của ông ấy là vì nhìn thấy cuộc biểu tình Hồng Kông, cảm thấy Đảng Cộng sản Trung Quốc là một chính quyền rất đáng sợ. Mấy bạn chú ý, cuộc biểu tình Hồng Kông là xảy ra vào năm 2019. Đến năm 2022, ông ấy mới trình bày quyết tâm chống Trung Quốc. Theo ông ấy là vì khi nhìn thấy Chủ tịch Hạ viện nước Mỹ Nancy Pelosi đi thăm Đài Loan, tự kích thích ra một cảm giác trách nhiệm là bảo vệ Đài Loan. Thật ra là vì có nhìn thấy nước Mỹ đã có kế hoạch hỗ trợ Đài Loan rồi, cho nên muốn chống bên tấn. Ông ấy sợ nếu trong tương lai Trung Quốc xâm lược Đài Loan và thất bại, người Đài Loan sẽ coi mình là kẻ phản bội, tại vì ông ấy từng có đầu tư Trung Quốc và nhập quốc tịch Singapore. Thế bây giờ ông ấy quay trở về Đài Loan, tính khả năng Trung Quốc đánh bại Đài Loan là bao nhiêu? Tính khả năng Trung Quốc sẽ thất bại hay thắng lợi? Mình không dám nói, chỉ có thể để bạn tự phán đoán.